Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và trong tựa game Rise of Kingdom thì quán rượu cung cấp cho chúng ta một lượng rất là lớn tướng cam. Nhưng trong số đó chỉ có duy nhất một vị tướng có thể sử dụng được từ đầu đến cuối game. Và đó không ai khác chính là Charlie Martel, vị tướng mà hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu ở trong video này. Và nếu các bạn cũng là người yêu thích tựa game Rise of Kingdom thì đừng quên cho mình ngay một nút like và đăng ký kênh. Ở đây mình sẽ cập nhật tất cả những thông tin cũng như hướng dẫn về mọi thứ trong game. Charlie Martel được biết đến như một nhà lãnh đạo quân sự và chính trị người Frank, và ông cũng là người góp phần rất là lớn trong trận Tours năm 732. Trận chiến được coi là tính chất quyết định chặn đứng việc bành trướng của các đạo quân Ả Rập và Tây Âu thời kỳ hậu La Mã. Và đặc biệt hơn thì trong game này, Charlie Martel còn được biết đến như là ông nội của vị tướng Charlie May. Charlie May là vị tướng mà các bạn sẽ lấy được khi mà các bạn win KVK 1, và có vẻ như là ông nội thì mạnh hơn cháu nội rất là nhiều khi mà CM chúng ta được sử dụng từ đầu đến cuối game, trong khi Charlie May thì có vẻ là chưa có một cái điều kiện để được ra trận. Về cách có thể lấy được Charlie Martel trong tựa game Rise of Kingdom thì các bạn có thể lấy được ông thông qua cách là mở rương vàng ở trong quán rượu ở trong game với một cái tỷ lệ khá là thấp. Thì khi mở ở trong rương vàng này chúng ta sẽ có tỷ lệ ra được một vị tướng Charlie Martel nguyên. Còn nếu trong trường hợp các bạn đã sở hữu Charlie Martel thì sẽ quy đổi cho các bạn là 10 tượng cam của vị tướng này. Ngoài ra thì về sau các bạn sẽ có thêm một số cách khác, ví dụ như là lật thẻ bài. Mình không nhớ cụ thể thời gian là bao nhiêu, nhưng về sau khi Kingdom quá lâu, ví dụ như hiện tại Kingdom của mình là 600 ngày thì đã không mở lật bài được ra Charlie Martel nữa rồi. Chúng ta cũng có thể lấy được tượng của Charlie Martel thông qua việc là nạp mua các gói hàng ngày. Hiện tại thì gói hàng ngày của game đang được giảm giá còn 109.000 cho 3 rương. Và với tỷ lệ thì chúng ta sẽ mở ra hên xui, có thể được từ khoảng 10 tượng Charlie Martel. Là một trong số những tướng cam đời đầu trong game thì có lẽ bây giờ rất nhiều người trong các bạn đang thắc mắc rằng liệu trong năm 2021 thì CM có được sử dụng nữa không? Thì để trả lời cho vấn đề này thì chúng ta sẽ cùng đi vào phân tích thêm về bộ skill của CM. Kỹ năng đầu tiên của CM, khiên chiến binh Frank. Kỹ năng này sẽ giúp cho CM được tạo ra một lớp khiên với hệ số rất là cao, 1200 trong 4 giây, đồng thời thì sát thương do đội quân lãnh đạo bởi chỉ huy này gây ra được tăng thêm 30%. Thì đây là một skill mà mình đánh giá là cực kỳ phù hợp trong năm 2021 và không bao giờ bị out meta các bạn ạ. Bởi vì hiện tại trong game chưa có vị tướng nào thực sự là counter về những vị tướng tạo khiên cả, mà đa số là sẽ giảm khả năng hồi máu. Ví dụ như Ramses chẳng hạn, giảm khả năng hồi máu thì những vị tướng như Richard sẽ bị giảm sức mạnh và bị counter rất là nhiều. Và ở đây thì CM lại tiếp tục được tăng lên 30% sát thương. Thì để phân biệt được tăng 30% sát thương này nó lợi hại như thế nào, các bạn hình dung là ví dụ các bạn đánh đối phương đam trắng 1000 thì sau khi cát cái khiên này, sát thương đam trắng của các bạn sẽ tăng lên 30% thành 1300. Tức là sẽ tăng thẳng cái lượng phần trăm dựa trên sát thương mà hiện lên trên màn hình ấy. Ví dụ đam đỏ của các bạn là 1000, tăng 30% là sẽ nhảy lên 1300. Chính vì vậy CM vẫn có khả năng để búp đam cho vị tướng phụ. Nên là những cái cặp tướng ví dụ như là CMG vẫn rất là khỏe trong những trận chiến open field. Có một điều nữa mà giúp cho CM thật sự là mạnh mẽ trong năm 2021 này, khi mà hiện tại trong game có rất là nhiều vị tướng và rất là nhiều cách để chúng ta giảm skill đam, thì ở đây CM không gây đam đỏ nha các bạn. Nếu mà nói đúng ra thì đây là một vị tướng đời cũ, hiện tại meta đam đỏ rất là nhiều, thì xuất hiện những vị tướng như vị tướng treo mới ra thì lại có một skill giảm sát thương đỏ, thì ở đây CM lại hoàn toàn không gây sát thương đỏ mà thuần gây sát thương trắng nha các bạn. Tiếp đến ở skill thứ hai của CM, tăng phòng thủ và tăng máu của bộ binh 15%. Ở đây là mình chưa đạt được chuyên môn của CM. Nếu khi chúng ta mở chuyên môn của vị tướng này, các bạn sẽ có hiệu ứng là tăng 20% máu cũng như 20% thủ, đồng thời được tăng thêm 20% tốc độ hành quân. Bộ binh thì luôn luôn nổi tiếng là di chuyển rất là chậm. CM khắc phục hoàn toàn đặc điểm này, và đặc biệt nếu CM kẹp với Alex, hai vị tướng này có thể tăng tốc độ chạy cho bộ binh rất là tốt. Những người chơi mà các bạn mới chơi, các bạn sẽ thường xài bộ đồ lộng gió. Đây là một bộ đồ cũng cộng tốc độ chạy cho bộ binh. Ngoài ra thì cái việc mà tăng chỉ số phòng thủ với sức mạnh ấy, thì đây là hai chỉ số mà tất cả người chơi đều thống nhất với nhau là ngon nhất trong game. Và CM tăng cả hai chỉ số này. Và đặc biệt hơn đó là tăng đến 20% là hợp với meta bây giờ. Bởi vì thường các vị tướng đời đầu, mình sẽ ví dụ ngay với Richard đây, cũng là một vị tướng thủ đời đầu. Tăng tấn công bộ binh chỉ là 15% và thưởng phòng thủ 15%. Thì ở đây chỉ số stat của CM tăng tổng cộng là 40%, tương tự như Artemisia vậy. Artemisia là một vị tướng cung cũng tăng đép, tăng thủ và tăng máu lên 20%. Về skill thứ ba của CM, có lẽ đây là một skill có thể nói là mình cũng thừa nhận là out meta một chút, nhất là ở KVK chinh phạt thì có lẽ là không ai sử dụng CM để đép nhà nữa rồi.
thưởng phòng thủ tháp canh 10%. Thật sự là nó không có cái gì là quá ngon cả. Thưởng tấn công đồn trú thì mình thấy cũng tạm được, nhưng mà skill này hiện tại, cái skill thứ 3 vua thoái vị này hiện tại đang khá là đơn giản so với meta. Nếu chúng ta nhìn vào những vị tướng đép nhà đang hot như bây giờ như là Ji Sun Sin và Zenobia thì chúng ta sẽ thấy là cái skill đồn trú của họ ấy, rất là nhiều hiệu ứng nha. Và cuối cùng là skill 4 của CM, cũng là một skill mà thể hiện rõ về cái sức mạnh của vị tướng này, đó là tăng sát thương phản kích. Thì như vậy thì Charlie Martel được xây dựng như một vị tướng tăng và như là một con nhím vậy các bạn. Khi mà bạn tấn công CM, bạn sẽ bị phản lại sát thương đau hơn. Sát thương phản kích được tăng 30%, tức là cái đam trắng của bạn sẽ tăng 30%, kết hợp với cái khiên của CM nữa thì cái lượng sát thương này trả lại sẽ rất là lớn. Ngoài ra thì cái việc mà tăng sát thương phản công lên 30% cũng biến CM thành một vị tướng mà cực kỳ khó bị swarm ở trong game. Như vậy thì sau khi chúng ta tìm hiểu về tất cả bộ skill của CM, chúng ta thể thấy là vị tướng này tập hợp tất cả những thứ mà một vị tướng bộ binh cần. Chúng ta cần thủ, cần máu, cần tốc độ chạy, cần khiên, cần sát thương trắng, cần phản công, và thậm chí chúng ta có thể sử dụng Charlie Martel để thủ nhà, thủ công trình. Vị tướng này có thể sử dụng trong rất là nhiều chế độ. Các bạn có thể sử dụng để đánh sunset hoàng hôn này, có thể sử dụng để thủ công trình này. Nhưng mà thủ công trình thì có lẽ chỉ thủ được đến K3 mà thôi. Còn từ K4 trở đi thì Charlie Martel sẽ bị cạnh tranh rất là lớn, bởi hiện tại thì đa số công trình trong game sẽ thủ bằng Zeno hết rồi. Chúng ta có thể đánh open field, thậm chí CM chúng ta vẫn có thể sử dụng làm tướng rally được trong K2. Và mình có thể nói rằng CM ở năm 2021 vẫn thật sự xứng đáng là một vị tướng để người chơi đầu tư. Về bảng tài năng của vị tướng Charlie Martel thì đối với những người chơi mà F2P nạp ít thì mình nghĩ rằng chúng ta cần phải có một cái bảng tài năng để có thể sử dụng được trong nhiều chế độ, chứ không phải là chỉ sử dụng cho riêng một chế độ. Thì ở đây bảng tài năng này mình sử dụng cộng full tất cả 100% cho nhánh thủ để phát huy được tối đa cái sức mạnh của CM. Đồng thời ở nhánh bộ binh thì mình lấy check qua phía bên trái. Thì đối với tất cả những vị tướng bộ binh, cái điểm nắm lấy dây cương này nè, các bạn cứ nhớ là tất cả tướng bộ binh là đều phải lấy điểm này hết. Thì đối với bảng tài năng này thì chúng ta có thể sử dụng đánh open field cũng được, và sử dụng ở trong sunset cũng ok, chúng ta không cần phải đổi đi đổi lại quá là nhiều. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể cộng bảng tài năng lấy full nhánh bộ binh cho CM. Thì tất cả những vị tướng bộ binh ấy, nếu mà chúng ta mà muốn cộng full cái talent đỏ bộ binh thì sẽ cộng được rất là nhiều stat thiên về tốc độ chạy, cũng như là chỉ số máu và chỉ số cho bộ binh. Nó sẽ giúp các bạn đánh open field mạnh hơn rất là nhiều. Nhưng trước các chế độ khác ấy, thì những vị tướng bộ binh mà cộng full nhánh như vậy ấy, sẽ bị thiệt, bởi vì những cái điểm mà tăng tốc độ chạy ấy, sẽ không thật sự phát huy tác dụng ở trong những chế độ khác. Ngoài ra thì ở đây có rất là nhiều cách cộng điểm. Thì ví dụ có một số người là sẽ lấy hai cái điểm là đội hình mai rùa và cái điểm quân y này. Đây có thể nói là hai cái điểm rất là ngon để đánh open field, cái đấy thì tùy mọi người thôi. Còn đương nhiên là với vị tướng như CM là đã có sẵn cái tính chất phòng thủ ở trong người rồi ấy, thì cũng không quá là cần hai cái điểm phòng thủ này. Về trang bị của Charlie Martel thì có lẽ đối với những bạn mà chưa có set tím thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng set lộng gió cũng được, bởi đơn giản set lộng gió sẽ tiếp tục cộng tốc độ chạy. Kết hợp với skill chuyên môn của CM thì vị tướng này sẽ di chuyển rất là nhanh, mặc dù là vị tướng bộ binh. Còn đối với các bạn đã có điều kiện hơn thì các bạn có thể sử dụng cái khiên xanh talent này, cộng máu, cũng như là ưu tiên những món mà thiên về phòng thủ nhiều hơn cho CM. Ở đây thì mình sử dụng mũ và áo tăng tấn công để lấy một chút attack cho CM, để tránh cho vị tướng này trở thành một cái bao cát di động. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đi đến các cặp tướng mà có thể phối hợp được với Charlie Martel. Thì trước hết chúng ta sẽ đi vào những vị tướng tím, bởi vì ở thời gian đầu thì có lẽ rất khó để chúng ta có nhiều vị tướng cam để có thể sử dụng. Thì đối với một vị tướng CM với skill là 5511, các bạn có thể sử dụng để cặp với tôn tử đi phụ. Thì cặp với tôn tử thì tôn tử là một vị tướng tím mà rất là mạnh trong game và được nhiều người chơi đánh giá là một vị tướng cận lên tướng cam đấy. Tôn tử có một skill gây sát thương 5 mục tiêu và đồng thời sẽ tăng tốc độ hồi nộ. Thì điều này sẽ giúp cho CM ra skill nhanh hơn. Ngoài ra thì khi mà CM dùng làm tướng chính ấy, thì tôn tử cũng sẽ được hưởng cái hiệu ứng mà tăng 30% sát thương rất là có lợi. Tôn tử cũng có một skill 3 giảm sát thương phải chịu, cũng như là tăng máu của bộ binh thêm 10%. Thì cặp CM tôn tử vẫn rất là trâu, và hiện tại mình vẫn dùng cặp này đánh trong kỳ KVK chinh phạt. Đương nhiên là nếu mà so với những vị tướng mới thì có vẻ cặp này vẫn không quá ăn thua, nhưng mà từ K1 mình đánh giá là đây vẫn là một cặp rất là mạnh. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng Charlie Martel kẹp với Mundeo. Mundeo thì chỉ là một vị tướng sát thương đơn mục tiêu thôi, nhưng cái việc mà giảm 30% phòng thủ của mục tiêu ấy sẽ giúp cho CM cũng như là Mundeo gây sát thương nhiều hơn, khi mà CM sẽ tăng sát thương trắng và sát thương phản công. Còn đối với việc mà CM kẹp Brzon ấy thì mình đánh giá là không thật sự quá hiệu quả, bởi vì Brzon ở đây sẽ có một cái hiệu ứng là tăng sát thương kỹ năng phải chịu của mục tiêu lên 10%, trong khi đó thì CM lại hoàn toàn không gây một chút sát thương đỏ nào.
chúng ta nên tập trung vào Tôn Tử và Mundeo. Vậy thì với tướng cam thì CM có thể cặp được với những vị tướng nào? Đầu tiên mình có thể nói đó là một người bạn có thể nói cực kỳ thân thiết của CM ở trong game thôi nhá. Đấy là hai vị tướng này đã xuất hiện rất là lâu. Đó chính là Richard đệ nhất. Richard thì hồi đầu cũng là một vị tướng ở trong rương vàng, nhưng sau đó thì nhà phát hành đã đem Richard trở thành tướng vòng quay và chia xa cái cặp đôi này. Thì cặp đôi mà CM Richard ấy, mình thật sự là mình không thấy là quá quan trọng vị tướng nào chính, vị tướng nào phụ. Đây sẽ là một cặp đôi mà thiên hoàn toàn về thủ, và cặp đôi này cực kỳ mạnh ở trong K1, K2. Khi mà đa số những người chơi trên chiến trường ấy, họ sẽ không có những cặp tướng mạnh cũng như là rất là thiếu skill AoE. Thì cái cặp đôi tăng này có thể cân được rất là nhiều thể loại, kể cả những cái cặp mà cung mà gọi là counter bộ ấy cũng không thể ăn được cặp này nhé. Và cùng ở KVK 1 thì chúng ta có thêm G. Thì cặp đôi CMG là một cặp đôi mà có thể sử dụng từ đầu đến cuối game, và đây cũng là một cặp đôi khá là đa dụng khi các bạn có thể sử dụng để đánh open field, đánh trong sân set, và thậm chí là sử dụng để đép nhà của chính các bạn cũng được. Rất là nhiều người chơi thậm chí ở KVK chinh phạt vẫn sử dụng CMG, đơn giản vì hai tướng này là hai con tướng mà rất là nhiều người chơi sở hữu. Thì khi mà chúng ta kẹp CMG ấy thì G, cái chiêu 1 vòng tròn của G này nè, cũng sẽ được hưởng lợi từ chiêu 1 của CM là tăng 30% sát thương. Tức là chúng ta sử dụng CMG, chúng ta sẽ có một cái xe tăng ở giữa chiến trường vậy. G bắn skill vòng tròn rất là mạnh, nhưng nếu mà swarm vào CM ấy, thì CM sẽ tăng nộ nhanh và đồng thời sẽ tiếp tục ra khiên và tăng sát thương phản công. Thì swarm cặp CMG này cũng rất là vất vả. Đây là một cặp tướng mà mình đánh giá là tất cả mọi người nếu mà có G max thì nên sử dụng nhé. Có thể sử dụng được từ đầu đến cuối game. Thì khi mà bước qua K2 thì chúng ta lại sẽ có Alex. Chúng ta có thể sử dụng được Alex CM để rally công trình ở trong game. Mặc dù hai vị tướng này sẽ có khiên, và trong game thì cái cơ chế mà khiên ấy sẽ bị trùng nha các bạn. Ở đây khiên của CM là 1204 giây và khiên của Alex cũng là 1204 giây. Thì điều này không có nghĩa rằng là hai vị tướng này đi chung với nhau sẽ thành 2400 khiên trong 8 giây nha, mà nó sẽ bị chồng đè lên nhau. Nhưng mà chúng ta cũng không nên quá lưu ý đến việc này, bởi vì khi mà thực chiến ấy, thì cái khiên mất rất là nhanh. Chúng ta sẽ gần như không có phát hiện ra cái sự khác biệt lắm đâu. Cũng ở K2 thì chúng ta có Constantine. CM kẹp Constantine có thể nói là một bộ đôi đép nhà cực kỳ trâu, khi mà Constantine sẽ tăng sức khỏe bộ binh lên 40%. Cộng với 20% đép và 20% máu từ CM nữa, thì những cái cặp công trình mà thủ bằng CM Constantine ấy sẽ cực kỳ trâu bò nha. CM Constantine thì trước đây được sử dụng để counter Attila và Takeda khá là hiệu quả, nhưng hiện tại thì meta có lẽ là Attila Takeda cũng không được sử dụng quá nhiều nữa, nhất là vào KVK chinh phạt. Thì cặp CM Constantine cũng đã dần dần đi vào quên lãng rồi, nhưng mà chúng ta vẫn có thể sử dụng vị tướng này như một cặp tướng tăng ở trong sân set, hoặc là thủ một số công trình ở những KVK 2 nha. Và cuối cùng thì khi bước qua KVK chinh phạt thì chúng ta sẽ có một cái lựa chọn hiện tại đang rất là hot, mà có thể nói là đã khiến cho CM xuất hiện cực kỳ nhiều trên open field, đó chính là Haran. Thì Haran là vị tướng bộ binh thế hệ thứ 4 và hiện tại đang cạnh tranh top 1 vị tướng bộ binh mạnh nhất open field với Quan Vũ. Thì đặc điểm của Haran thì cái cặp đôi mà CM Haran ấy nó sẽ phát huy tác dụng ở cái chiêu thứ 4 của vị tướng Haran này, đó là khi mà bị tấn công ấy thì sẽ có 5% cơ hội các bạn sẽ được giải phóng kỹ năng, và khi các bạn lên mắc cái skill này thì xác suất sẽ tăng lên là 20%, là cực kỳ lớn nha. Khi mà CM Haran sẽ trở thành một cái cặp đôi trên chiến trường ấy, nếu như G thì các bạn sẽ bắn skill một cách chủ động, thì Haran chúng ta mang ra. Nếu các bạn không đánh Haran thì Haran sẽ xả sát thương, các bạn sẽ mất rất là nhiều máu. Còn nếu các bạn swarm Haran ấy, thì Haran sẽ ném rìu loạn lên và sát thương gây ra xung quanh rất là nhiều. Như vậy thì liệu các bạn cho rằng trong năm 2021 CM có nên đầu tư không? Cá nhân mình cho rằng nếu bạn là một người chơi mới và bạn có điều kiện thì mình khuyên các bạn nên đầu tư CM càng sớm càng tốt, và cũng cân nhắc việc dồn chọc vàng cho vị tướng này. Mình nghĩ rằng ở những cấp độ skill cuối cùng ấy, các bạn hoàn toàn có thể dồn chọc vàng vào CM, nhưng không nên là dồn chọc vàng để mắc vị tướng này quá sớm. Bởi vì khi mà mắc một vị tướng quá sớm thì sau này những cái tượng vàng mà các bạn kiếm được trong quán rượu ấy sẽ không được sử dụng nữa, thì rất là một sự lãng phí. Mà chúng ta nên cân đối giữa các cách khác nhau, ví dụ như là mở chìa vàng, mua rương ngày kết hợp với lật thẻ bài, thì chúng ta có thể mắc con CM này khá là nhanh. Đặc biệt nếu các bạn cứ mỗi ngày các bạn mua 3 rương vàng ấy, thì các bạn có thể mắc CM khoảng dưới 3 tháng thôi. Và vừa rồi là clip của mình về vị tướng Charlie Martel ở trong game Rise of Kingdom, và hiện tại skill vị tướng CM của các bạn đang là bao nhiêu, và các bạn liệu có mắc được vị tướng này trong năm nay không? Hãy comment ở phía bên dưới cho mình biết. Hẹn gặp lại tất cả các bạn vào clip sau.